Tên của ta là Siddhartha Gautama. Những đứa trẻ trong làng Uruvela đã nói rằng ta đã đạt được giác ngộ, nên gọi là Buddha. Ta đã tìm ra con đường giải thoát. Giờ đây, ta đem trí tuệ mà ta chứng được giảng lại cho các vị nghe. Ta tự mình tu tập tìm kiếm, tự mình dẫn dắt, và tự mình dò tìm tiến tu, không ai chỉ dẫn cả. Chân lý tối thượng tự mình có thể chứng được, mà sự chứng ngộ cần phải chính bản thân tu tập. Nếu như bạn đạt được rồi, sẽ ý thức được mọi thứ đều rất đơn giản, hiểu được sự tha thứ. Đó mới chính là giải thoát. Do vô minh mà có sự khổ đau, mê lầm và cả sự lo lắng. Tham lam, phẫn nộ, ngạo mạn, vọng tưởng, đố kỵ, sợ hãi đều do vô minh mà phát sinh ra. Ảo tưởng lại tương phản với sự vô minh. Ảo tưởng có hai mặt đối lập, giữ vững lý trung đạo, không nghiêng bên này hay bên kia, không để xác thân đói khát, cũng không đam mê nơi dục vọng, chuyên chú vào trung đạo. Nếu như nhận thức được tà ác chỉ là ảo tưởng, vậy thì tất cả mọi phiền não sẽ tự tiêu tan. Chúng ta liền cảm nhận được tình thương và sự bao dung. Bản chất của hai loại cảm xúc này đều giống nhau. Nếu cảm nhận được như vậy, thì mọi oán hận đều không còn. Người đối xử tàn ác với chúng ta, ta cũng có thể thấu hiểu. Và đến khi cánh cửa trí tuệ đã được mở ra, điều còn lại chỉ là lòng bao dung mà thôi. Trí tuệ có thể giúp ta phân biệt rõ chân lý và sự vật, phân biệt rõ ta và người. Chính sự phân biệt đó dẫn dắt cuộc sống của chúng ta đi vào lầm lạc. Con người thường bị tình cảm trói buộc, mà tham lam chính là nguyên nhân khiến con người rời xa chân lý. Trong vòng luân hồi từ lúc sinh ra cho đến khi chết đi, chúng ta sợ hãi bệnh tật và chết chóc. Điều đó chỉ làm tăng trưởng vô tri và sợ hãi của chúng ta mà thôi. Do đó, cần phải đoạn trừ tất cả vọng tưởng. Một khi bước ra khỏi vọng tưởng, thì sinh mạng cũng sẽ được tự do, thoát khỏi sự tù túng, thanh tịnh, an định và hòa bình. Tứ Thánh Đế chính là 4 sự thật cao quý. Sự thật thứ nhất, không ai có thể tránh được, đó là khổ. Nó theo chúng ta như bóng theo hình. Sự thật thứ hai, nguyên nhân của khổ đau, vì ngu muội, tham lam, sân giận, sầu não, lo lắng, sợ hãi và thất vọng, chấp ngã. Sự thật thứ ba, sự chấm dứt khổ đau, đó là trí tuệ, là hiểu biết sự thật về bản thân, về cuộc đời. Trí tuệ và cái thấy này đưa đến chấm dứt khổ đau và phát sinh sự an lạc. Sự thật thứ tư, con đường diệt khổ, đó là bát chánh đạo được nuôi dưỡng bằng tỉnh thức chánh niệm, đưa đến định và tuệ, giải thoát mọi sự khổ đau. Đó chính là 8 con đường chân chánh. Nhờ có sự thấy biết như thật, tư duy như thật, suy nghĩ như thật, nói năng như thật, việc làm chân chánh, đời sống chân chánh, siêng năng chân chánh, an trú tâm chân chánh sẽ dẫn dắt hành vi của chúng ta. Và ta chính là Pháp. Ta đã chứng được con đường ấy.
và sẽ giúp cho chúng sinh được giải thoát niết bàn. Như con nhện từ từ giăng tơ kết thành màn lưới đẹp mắt, thế giới tự nhiên này sáng tạo nên vạn vật trong thế gian. Vẻ đẹp đó là vô cùng vô tận. Cái thấy của con người đều do tâm chọn lựa thôi. Biết bao nhiêu người trong thế gian phải chịu đau khổ vì vật chất. Cuộc sống của họ nghèo khó, ăn mặc thiếu thốn, chịu đủ mọi điều bất công. Có nhiều người khổ đau về mặt tinh thần. Hãy nhìn xem xung quanh mình đi. Thế giới tự nhiên này không hề thay đổi. Chỉ có nhận thức của bạn thay đổi thôi. Bất cứ cái gì quá độ, ngay cả niềm vui, cuối cùng cũng là sự khổ đau. Do đó, phải giữ vững lý trung đạo. Như vậy bạn sẽ thấy rõ bản chất sự vật, đạt được sự an tịnh vô hạn. Quyền lợi sinh mạng của bạn thuộc về mẹ cha của bạn. Đó là người sinh ra bạn và người nuôi dưỡng bạn lớn lên. Cha và mẹ của bạn nợ họ rất nhiều. Sinh mạng của bạn không chỉ thuộc về bạn mà còn thuộc về họ nữa. Khi tâm chúng ta có ý mong cầu, chúng ta đều cho rằng nếu đạt được nó, nhất định sẽ rất vui. Nhưng khi ước mơ trở thành hiện thực, thì lúc đó trong lòng chúng ta lại trống vắng. Bạn có biết tại sao không? Sanh khởi dục vọng cũng giống như đang ước mơ một điều gì đó. Một khi đạt được rồi, nghĩa là ước mơ từ bấy lâu nay mình trông đợi không còn. Sự chóng vánh của sinh mạng như nước chảy qua kẽ tay. Hãy quên đi những dục vọng hư ảo của thế gian. Quên đi sự sống chết của bạn, bởi nó không đem đến cho bạn bất cứ lợi ích gì. Dù bạn sợ hãi trước sự biến mất của sinh mạng này, trước hết hãy phủ nhận sự tồn tại của nó, rồi tìm một cái tôi ẩn giấu bên trong. Ngàn vạn năm nay, chúng ta thường nhìn thấy và chỉ trích tội lỗi của người khác. Cần phải có kinh điển và học giả giúp họ rửa sạch tội lỗi. Như việc chúng ta cúng tế và hiến tế chẳng hạn. Nhưng ta khẳng định rằng nguyên nhân của mọi tội lỗi đều do chính bản thân chúng ta. Cũng chính chúng ta mới có thể mở ra cánh cửa giải thoát. Chỉ cần gìn giữ các hạnh trong sạch, giữ gìn 5 giới. Giới thứ nhất, không sát hại sinh mạng của chúng sinh. Mọi chúng sinh đều sợ chết như quý vị vậy. Khi bỏ được nghiệp giết hại, thì trong lòng quý vị tự nhiên sẽ sinh khởi lòng từ bi. Giới thứ hai, không được trộm cắp, và phải cố gắng hết khả năng của mình giúp đỡ những người khốn khó. Giới thứ ba, không tà dâm, thủy chung đối với vợ hay chồng của mình. Giới thứ tư, không nói dối, không nói hai lời, không nói lời ngon ngọt, hay nói những điều không thích đáng. Giới thứ năm, không uống các thứ làm say lòng người. Pháp môn của ta rất đơn giản, nhưng vô cùng vững chắc. Vạn vật trong thế gian, có sinh ắt có tử. Đó là quy luật tự nhiên. Bất luận là già hay trẻ, là bậc trí hay người ngu, ai rồi cũng phải chết thôi. Vầng trăng lơ lửng giữa bầu trời, giống như chân lý vô thượng này vậy. Mỗi đêm trăng mọc lên, ngày ngày lớn dần, cho đến lúc tròn đầy. Sau khi tròn đầy lại khuyết dần. Cuối cùng không còn thấy gì, rồi lại bắt đầu xoay dần. Nhưng nó không hề mất đi.
chỉ là ẩn ngoài tầm nhìn của chúng ta thôi. Chân tướng của sinh mạng như chiếc bóng của con người, khổ đau cứ đi theo suốt cuộc đời của chúng ta. Mà nguyên nhân của khổ đau là do chấp trước vào ngoại cảnh, vạn vật đều không thể trường tồn. Sống và chết, tụ hội và chia ly, chẳng phải là hai mà là một. Then chốt của sự giải thoát ở nơi sự chuyển hóa của tâm hồn. Cho dù buồn đau ập xuống hay niềm vui ùa vào, đều phải giữ được sự điềm nhiên giữa hai thứ ấy. Cứ thực hành như vậy, thì xiềng xích của khổ đau tự nhiên được mở, hiểu rõ được chân lý tối thượng thôi. Một đốm lửa cháy trong rừng. Để duy trì ngọn lửa, thì ngọn lửa đó sẽ thiêu đốt hết mọi thứ trên đường nó đi qua. Thiêu đốt càng nhiều, thì tất nhiên ngọn lửa ấy sẽ càng ngày càng lớn mạnh hơn. Và hạnh xấu ác cũng như vậy thôi. Phẫn nộ, u sầu, tham, sợ, chúng lợi dụng nhiên liệu trong chúng ta, dựa vào nhiên liệu đó để bùng cháy không dứt. Ngọn lửa thù hận và tham lam cháy mãi không tắt, cho đến khi chúng ta giải thoát ra khỏi sự luân hồi. Giả sử có người chỉ để mắt đến sự hưởng thụ vật chất trong cuộc sống, họ ra sức kiếm được thật nhiều tiền tài, nhưng mà trong lòng người ấy cứ bị ràng buộc trong mâu thuẫn, càng lún càng sâu, không bao giờ biết đủ. Trong lòng lo toan, ngày đêm không yên giấc. Một khi của cải ấy mất đi thì phải làm sao? Nếu như có người chặt đứt được những ràng buộc đó, người ấy không cần phải lo lắng cho tương lai của mình, cũng không cần mang trên vai gánh nặng của quá khứ. Bình thản tự do, chánh niệm trong hiện tại, giữ vững lý trung đạo, cuối cùng lãnh hội được niềm an lạc đích thực của thế gian này. Nếu như một người nào đó trước sau luôn tuân thủ nguyên tắc nào đó, thì cuối cùng người ấy cũng sẽ đánh mất sự tự do của tâm linh, trở nên cứng nhắc, thiếu linh động. Còn nếu như mù quáng tuân theo những thành kiến ấy, cho rằng tín ngưỡng của mình mới là chân lý, rồi phủ nhận toàn bộ cái khác, lúc này sự tự do của tư duy hoàn toàn không hề tồn tại nữa. Chỉ còn lại một loại kiến giải chiếm lĩnh. Tâm niệm của con người bị khống chế và xung đột, rồi phản đối cũng theo đó mà tự nhiên xuất hiện. Sự tin tưởng mù quáng, thậm chí không có tín ngưỡng, lại càng bị khống chế hơn nữa. Tư duy là năng lượng vô cùng lớn, nó có thể hoàn toàn khống chế lấy bạn. Nhưng với ý niệm chấp chặt như vậy, đó chính là chướng ngại lớn nhất trên con đường tu hành. Nếu như bị nó trói chặt, thì cánh cửa chân lý không bao giờ có thể mở ra được. Những gì ta giảng dạy đều bắt nguồn từ chứng nghiệm của bản thân. Con đường của ta dạy không phải là nguyên tắc, cũng không phải thánh điển triết lý, chỉ là sự cảm nhận thuần túy. Và đó cũng là chân lý vô thường. Con đường của ta là dành cho sự thực hành, không phải để dựa dẫm sùng bái, hoặc là bản thân không thực hành một cách thực tiễn. Tất cả những tri thức của ta
giống như một chiếc bè vậy. Chiếc bè đó có thể dùng để qua sông, nhưng sau khi chúng ta đã dùng chiếc bè qua được sông rồi, thì liệu chúng ta có cần đội nó trên đầu để mang theo chiếc bè đó hay không? Tình cảm được chia làm 3 loại: vui mừng, buồn đau và tĩnh lặng. 3 thứ tình cảm này luôn có mặt trong cơ thể và tư tưởng của chúng ta. Tình cảm như ngọn sóng trào dâng, rồi sau đó trở về với sự tĩnh lặng. Ta cho rằng trước hết hãy quán xét mức độ của tình cảm, am tường và thấu hiểu, tìm ra được chúng từ đâu đến. Cho dù là vui hay buồn, đều phải tìm ra nguồn gốc của chúng. Khi đã tìm ra nguồn gốc của chúng rồi, sẽ phát hiện ra rằng hết thảy mọi thứ đều là không. Cái không mà chúng ta nói giống như bầu trời xanh bao la, tuy rỗng rang không thấy gì, nhưng lại bao trùm hết thảy mọi vạn vật. Cứ tiếp tục nương theo đó để mà tu tập. Một sự tịch tịnh vô thượng hiện hữu trong sâu thẳm nội tâm sẽ không còn bị dao động nữa. Quán chiếu sâu vào bên trong, liền nhận ra đâu là sai lầm. Cái kiên cố, khó lay chuyển nhất cũng chính là cái mềm yếu dễ dở. Mà vô minh chính là cội nguồn của tất cả phiền não. Sự thấy biết của ta là nhờ vào thiền định. Thiền định có thể dẹp tan vô tri. Ngoài thiền định, sự cầu cúng, khổ hạnh nhịn ăn, hay là hiến tế, hoặc những hình thức khác đều không thể đạt được. Đi khất thực cũng là một phương pháp tu tập tinh thần, khiến cho chúng ta học được sự khiêm cung và sự an tịnh. Đi khất thực không phải là tự hạ thấp mình, ngược lại giúp cho người bố thí tăng trưởng lòng từ bi và sự tu tập của họ. Đối với họ mà nói, thì đây cũng là một cách tu hành. Xin ăn và đi khất thực là khác nhau. Người đi xin ăn là vì trốn tránh trách nhiệm. Đi khất thực, những ngạo mạn, tự đại ẩn sâu trong lòng chúng ta sẽ theo đó mà giảm dần. Còn đối với người bố thí, cũng là cách họ đoạn trừ lòng tham, gột sạch tội lỗi của mình. Chăm sóc cha mẹ luôn là việc quan trọng nhất. Hầu hạ song thân là cơ hội rất khó được. Ân tình của mẹ như trời cao biển rộng. Suốt trọn ngày đêm, con người đều không nên lãng quên. Sự hiếu kính đúng nghĩa đối với mẹ cha không gì bằng sống một cuộc đời hiền lương, hạnh phúc. Nếu sống được như vậy, thì đó chính là cách đền đáp cho cha mẹ tốt nhất. Từng có một chuyện xảy ra như vậy. Trong thôn nọ xuất hiện một con rắn độc. Nó đã cắn rất nhiều người và khiến họ phải mất mạng. Người trong thôn vô cùng lo sợ. Trẻ con cũng không dám chơi gần gốc cây có rắn độc ở. Một hôm nọ, có thầy tỳ kheo đi ngang qua đó. Thầy tỳ kheo ngồi nghỉ ở dưới bóng mát của gốc cây kia. Rắn độc bò ra định cắn thầy. Thấy sắc mặt của thầy tỳ kheo vẫn điềm nhiên, nó cảm thấy rất kinh ngạc. Thầy tỳ kheo nói với nó rằng, khi con cắn người và gây tổn thương cho họ,
họ sẽ vô cùng đau đớn, thậm chí là mất mạng. Rắn độc liền khởi tâm từ bi. Từ đó nó quyết định sẽ không hại người và cũng sẽ không bao giờ cắn người nữa. Khi thấy rắn độc không cắn người ở trong thôn dần dần hết sợ. Họ bắt đầu trêu chọc nó. Trẻ con dùng chân đạp lên trên đuôi của nó. Nó không hề làm tổn thương ai. Đám trẻ con ném đá vào nó. Nó cũng không hề muốn báo thù. Đói khát và đau đớn khiến rắn độc kiệt sức. Đêm đến, nó chỉ nuốt vài hạt sỏi. Còn 3 ngày lại bị người khác công kích. Con rắn đã bị thương rất nặng. Người ở trong thôn còn xem nó như sợi dây. Một ngày kia, thầy tỳ kheo nọ lại đến. Thầy tỳ kheo thấy rất đau lòng khi chứng kiến tình cảnh lúc này. Lúc đắp thuốc cho nó, thầy tỳ kheo liền hỏi: tại sao con lại rơi vào cảnh ngộ giống như vậy kia chứ? Rắn độc trả lời: con đã lãnh ngộ được lý đạo nên không cắn người nữa. Thầy tỳ kheo liền cười và nói rằng: ta bảo con kiềm chế bản tính hung hăng, nhưng con lại làm mất bản tính tự vệ của mình. Con không cắn người thì cũng phải khè lưỡi ra để mà dọa họ. Bất cứ sự thái quá nào trong hành vi, dù đó là không sát sanh, cũng đều biến thành bạo lực. Người có tội phải trừng phạt đúng theo tội của họ, thì tất nhiên họ sẽ kiêng sợ con. Nhưng phải nhớ, không nên để thù riêng hận cũ chi phối sự phán quyết của mình. Người phạm tội bị trừng phạt là vì tội lỗi và ác nghiệp mà họ đã gây ra. Có 3 chân lý mà bất cứ ai cũng có thể thực hiện được. 1 là tâm rộng lớn. 2 là lời nói hòa nhã. 3 là dùng căn tánh từ bi để phụng hiến suốt cuộc đời. 3 câu châm ngôn này, đó chính là nền tảng để xây dựng nhân tính, khiến chúng sanh yêu thương thân thiện. Dù nghèo hèn hay giàu sang, thì cuộc sống đều có sự khổ đau. Chỉ khác biệt là nỗi khổ của mỗi người không giống nhau. Đối với cuộc sống hôn nhân thì bình đẳng là điều quan trọng nhất. Một gia đình mà 2 vợ chồng biết thương yêu hòa thuận, thì gia đình đó mới có sinh khí thịnh vượng. Sự thịnh vượng này có thể lan tỏa, khiến cho mọi người đều cảm thấy hạnh phúc. Trong thế gian, sự kết hợp của vợ chồng cần phải vượt ra khỏi sự ham muốn của thể xác và vật chất. Người vợ là một phần cơ thể của người chồng. Người chồng nên dành cho vợ sự tôn trọng và danh dự, cũng không nên làm vợ mình mất mặt trước mọi người. Người vợ không nên làm trái với chuẩn mực của người phụ nữ. Và người chồng cũng phải sống xứng đáng với đạo làm chồng, tránh xa các thói hư tật xấu. Mỗi quyết định của người chồng cần phải nghĩ đến tâm nguyện của người vợ. Yêu thương chồng mình cũng chính là trách nhiệm của người vợ. Xem gia đình chồng giống như là gia đình của mình, giữ vai trò là bến đỗ yêu thương, quan tâm chăm sóc cho mỗi thành viên trong gia đình chồng, tôn trọng nhau như là khách quý, phải thân cận người tốt. Những người không thể chuyên chú vào chánh niệm dễ khiến cho các con trở nên lười biếng dãi dãi,
tạo ra hoàn cảnh thuận lợi cho việc tu hành, thì cảnh giới trong tâm của con sẽ thuần tịnh, không tạp nhiễm. Nghề nghiệp cũng phải phù hợp với chánh pháp, bất luận làm nghề gì, trong việc buôn bán hay là những chuyện nhỏ nhặt hàng ngày. Trước hết phải tìm hiểu rõ ràng, rồi sau đó mới dốc sức để hoàn thành nó. Chẳng hạn như việc nấu cơm đun nước, đừng xem nó như một công việc tầm thường không đáng quan tâm, mà phải xem đó là một cơ hội để chăm sóc cho mình, cho chồng và con cái của mình. Đối với bất cứ duyên lành nào trong cuộc sống đều không nên ích kỷ, chỉ sống cho riêng mình. Hạnh phúc, thành công và của cải của con nên chia sẻ với mọi người, tránh xa cờ bạc và rượu chè. Làm người cần phải khiêm cung lễ độ, thân thiện mà ngay thẳng. Có cơ hội cúng dường chúng tỳ kheo hoặc tu tập thiền định đều có thể tiêu trừ âu lo trắc trở. Cuối cùng, tâm hồn của mình sẽ cảm nhận được sự tịch tịnh vô thượng. Các vị phải nhớ rằng, mỗi sớm mai chúng ta mở mắt, trong ánh bình minh của một ngày vừa mới bắt đầu, phải ý thức rõ mình cần phải làm gì. Đó là điều rất là quan trọng. Người ta thường bỏ quên sự cảm ơn. Con người phải khắc ghi trong lòng những điều mà mình đang mang ơn. Giống như là cây cối, hoa, gió, nước, không khí đều không thuộc về chúng ta. Càng nên biết ơn đối với tất cả, luôn mang trong lòng sự cảm ơn để sống và tư duy. Như vậy chúng ta sẽ gặt hái được nhiều điều hơn, không phải là việc vô bổ. Nếu mọi thứ đều vô bổ, chẳng phải chúng ta đều sinh bệnh hết rồi sao? Nếu như mắc bệnh thì cách cái chết đâu còn xa xôi nữa, đúng không? Chúng ta mang trong lòng sự cảm ơn, cũng giống như đóa hoa tuyệt đẹp đang khoe sắc giữa thế gian này. Chúng ta sinh ra trên đại địa này, mọi cảm thọ đều là khổ. Trong thế gian luân hồi này, đầy ắp những khổ đau bi thương. Thế gian lại không phải là nơi để dừng chân của khổ đau. Thế gian này là nơi cư trú của bậc giác ngộ. Nhưng bậc giác ngộ cần phải biết thức tỉnh. Vô minh sinh ra đau khổ, ưu sầu và vọng niệm. Nóng giận, tham lam, ngã mạn, tự phụ, ganh ghét đều là do vô minh sanh khởi. Ảo tưởng sẽ dẫn dắt con người vào đường xấu. Tuy là hai tướng, nhưng sống và chết không có sự khác biệt, mà nó là một thể. Chúng ta bị nhận thức sai lầm làm chướng ngại. Một khi dẹp trừ được tất cả mọi chướng ngại, thì toàn bộ sinh mạng của chúng ta sẽ hoàn toàn độc lập, không ỷ lại, không vướng mắc. Giới, định, tuệ và 8 con đường chân chánh có thể phá trừ tất cả nhận thức sai lầm. Ta nhắc lại thêm một lần nữa, đó chính là chánh kiến, đó chính là chánh tư duy, đó chính là chánh ngữ, đó chính là chánh nghiệp, đó chính là chánh mạng, đó chính là chánh tinh tấn, đó chính là chánh niệm, và đó chính là chánh định. Đêm dài thâm thẳm, đối với người mất ngủ, đường dài xa xăm. Đối với kẻ mỏi chân, và đối với người sống trong lầm mê,
không hiểu rõ được chánh pháp là gì, vậy thì suốt cuộc đời của họ sẽ chỉ toàn là khổ đau, bất hạnh. Bất cứ loại tri thức nào, dù các con tự đọc được hoặc là nghe chư vị trí giả giảng giải, thậm chí là những lời mà ta nói ra, đều không nên vội vàng tin. Phải dùng học thức và trí tuệ của mình để quán xét lấy, sau đó phân tích và chứng nghiệm nó. Bạch Thế Tôn, trong thiền định Ngài đã đạt được những gì? Ta không đạt được gì cả. Chỉ là ta xa lìa sân hận, thoát ly nỗi buồn. Ta không còn cảm giác âu lo. Ta cũng không sợ hãi, không sợ già yếu, và chiến thắng được cái chết. Bạch Thế Tôn, xin Ngài chỉ cho con lối thoát. Đừng chấp chặt vào việc đã qua, và cũng đừng nên mơ tưởng đến những chuyện tương lai. Chỉ an trú vào phút giây hiện tại, con sẽ giải thoát được nỗi khổ đau tưởng như không thể nào chịu đựng này. Con đường của ta là dành cho sự thực hành, không phải để dựa dẫm sùng bái, hoặc là bản thân không thực hành một cách thực tiễn. Tất cả những tri thức của ta giống như một chiếc bè vậy. Chiếc bè đó có thể dùng để qua sông, nhưng sau khi chúng ta đã dùng chiếc bè qua được sông rồi, thì liệu chúng ta có cần đội nó trên đầu để mang theo chiếc bè đó hay không? Trên con đường chân lý của ta, không phân biệt màu da, không phân biệt sắc tộc, những suy nghĩ sai lệch này là sản phẩm của thế gian, không mảy may nào liên quan đến chân lý vô thượng. Chúng ta bước đi trên con đường tìm cầu chân lý đều phải có sự hy sinh. Vạn vật trong thế gian dung hợp thành một thể, nó giống như một sợi dây vô hình mà chúng ta không thể nhìn thấy được. Nếu như siêng làm điều thiện, như ngọn sóng đổ xô vào bờ theo thời gian, nghiệp thiện sẽ theo từ đời này qua đời khác, cho đến ngày giác ngộ. Ngược lại, nếu tạo điều ác, sẽ nhiều đời nhiều kiếp lãnh chịu quả báo khổ. Và như vậy thì tất cả những điều đó kết thành nguyên nhân sa đọa. Nếu như chuyên chú chánh niệm vào từng phút giây trong hiện tại, giữ được sự bình lặng an nhiên trong chính nội tâm, không buồn không vui, vượt ra ngoài ràng buộc lưu chuyển của nghiệp lực, cuối cùng sẽ chứng được chân lý vô thượng. Chân lý tối thượng tự mình có thể chứng được, mà sự chứng ngộ cần phải chính bản thân tu tập. Nếu như bạn đạt được rồi, sẽ ý thức được mọi thứ đều rất đơn giản, hiểu được sự tha thứ. Đó mới chính là giải thoát. Đạo giải thoát có 3 thứ lớp. Đó là giữ giới, thiền định và trí tuệ. Nếu chúng ta giữ giới làm lành, thì việc tu tập thiền định tự nhiên sẽ được tăng trưởng, mà từ trong thiền định lại sanh khởi trí tuệ. Nếu như tất thảy mọi người đều làm việc lành, thì có thể chiến thắng dục vọng, phẫn nộ, ngu si, ảo tưởng và ham muốn, đạt được sự giải thoát, hòa bình và sự an nguy. Giữ gìn 5 giới. Giới thứ nhất, không sát hại sinh mạng của chúng sinh. Mọi chúng sinh đều sợ chết như quý vị vậy. Khi bỏ được nghiệp giết hại, thì trong lòng quý vị tự nhiên sẽ sinh khởi lòng từ bi. Giới thứ hai, không được trộm cắp, và phải cố gắng hết khả năng của mình giúp đỡ những người khốn khó. Giới thứ ba, không tà dâm, thủy chung đối với vợ hay chồng của mình. Giới thứ tư,
không nói dối, không nói hai lời, không nói lời ngon ngọt, hay nói những điều không thích đáng. Giới thứ 5, không uống các thứ làm say lòng người. Có 3 chân lý mà bất cứ ai cũng có thể thực hiện được. 1 là tâm rộng lớn. 2 là lời nói hòa nhã. 3 là dùng căn tánh từ bi để phụng hiến suốt cuộc đời. 3 câu châm ngôn này, đó chính là nền tảng để xây dựng nhân tính, khiến chúng sanh yêu thương thân thiện. Dù nghèo hèn hay giàu sang thì cuộc sống đều có sự khổ đau, chỉ khác biệt là nỗi khổ của mỗi người không giống nhau. Tứ Thánh Đế chính là 4 sự thật cao quý. Sự thật thứ nhất, không ai có thể tránh được, đó là khổ. Nó theo chúng ta như bóng theo hình. Sự thật thứ hai, nguyên nhân của khổ đau vì ngu muội, tham lam, sân giận, sầu não, lo lắng, sợ hãi và thất vọng, chấp ngã. Sự thật thứ ba, sự chấm dứt khổ đau, đó là trí tuệ, là hiểu biết sự thật về bản thân, về cuộc đời. Trí tuệ và cái thấy này đưa đến chấm dứt khổ đau và phát sinh sự an lạc. Sự thật thứ tư, con đường diệt khổ, đó là bát chánh đạo được nuôi dưỡng bằng tỉnh thức chánh niệm, đưa đến định và tuệ, giải thoát mọi sự khổ đau. 8 con đường chân chánh, nhờ có sự thấy biết như thật, tư duy như thật, suy nghĩ như thật, nói năng như thật, việc làm chân chánh, đời sống chân chánh, siêng năng chân chánh, an trú tâm chân chánh sẽ dẫn dắt hành vi của chúng ta. Ngàn vạn năm nay, chúng ta thường nhìn thấy và chỉ trích tội lỗi của người khác. Cần phải có kinh điển và học giả giúp họ rửa sạch tội lỗi. Như việc chúng ta cúng tế và hiến tế chẳng hạn. Nhưng ta khẳng định rằng nguyên nhân của mọi tội lỗi đều do chính bản thân chúng ta. Cũng chính chúng ta mới có thể mở ra cánh cửa giải thoát. Nước mắt của mỗi chúng sanh đều có dị mận, và máu đều có màu đỏ như nhau. Người tạo ra những định kiến sai lầm để áp bức người khác cũng chính là nhân loại chúng ta. Hôm nay, ta sẽ xóa bỏ hết những định kiến sai lầm ấy. Những gian nan thử thách phải đối diện còn rất nhiều, cũng sẽ bị coi thường ghét bỏ. Nhưng chân lý vẫn kiên cố như vậy giữa muôn vàn khó khăn. Chân tướng của sinh mạng như chiếc bóng của con người, khổ đau cứ đi theo suốt cuộc đời của chúng ta, mà nguyên nhân của khổ đau là do chấp trước vào ngoại cảnh. Vạn vật trong thế gian, có sinh ắt có tử, đó là quy luật tự nhiên. Bất luận là già hay trẻ, là bậc trí hay người ngu, ai rồi cũng phải chết thôi. Vạn vật đều không thể trường tồn. Then chốt của sự giải thoát ở nơi sự chuyển hóa của tâm hồn. Cho dù buồn đau ập xuống hay niềm vui ùa vào, đều phải giữ được sự điềm nhiên giữa hai thứ ấy. Cứ thực hành như vậy thì xiềng xích của khổ đau tự nhiên được mở, hiểu rõ được chân lý tối thượng thôi. Một trong những điều bí ẩn của sinh mạng là giải thoát ra khỏi sự sợ hãi, không lo lắng chuyện tương lai, không vương vấn những đau thương trong quá khứ, cũng không ỷ lại hay sợ hãi con người trong quá khứ của con. Thêm một chân lý khác của sinh mạng, đó là con lưu luyến một người, một vật nào đó, nhưng cuối cùng cũng phải mất đi. Từ giây phút con không còn đưa tay ra cầu xin giúp đỡ, cũng chính là lúc con đã đạt đến sự giải thoát. Sống và chết là lẽ tất yếu trong đời người. Chúng ta suy nghĩ thật kỹ, thường thức tỉnh chính mình, khiến bản thân không chìm đắm vào trong dục vọng. Càng phải sống một cuộc đời hòa bình, an vui và mãn nguyện. Đây là chân lý của Pháp, là ý nghĩa đích thực của sự sống. Chân lý ấy không sanh, không diệt, không khởi đầu, cũng không hủy diệt, chỉ còn thứ duy nhất tồn tại.
đó là an nhiên tịch tịnh. Nếu một người dùng trí tuệ hàng phục dục vọng và ngu si, thì làm sao họ lại không tìm được chân lý và đạo giải thoát kia chứ? Nếu như chỉ lo cầu cúng hoặc là hiến tế, họ sẽ mãi mãi dậm chân tại chỗ mà thôi. Họ không thể bước ra khỏi vạch xuất phát. Hạnh phúc, thành công và của cải của con nên chia sẻ với mọi người, tránh xa cờ bạc và rượu chè. Làm người cần phải khiêm cung lễ độ, thân thiện mà ngay thẳng. Có cơ hội cúng dường chúng tỳ kheo hoặc tu tập thiền định đều có thể tiêu trừ âu lo trắc trở. Cuối cùng, tâm hồn của mình sẽ cảm nhận được sự tịch tịnh vô thượng. Kẻ thù đáng sợ nhất của con người chính là bản thân họ. Những gì chúng ta làm chính là những gì chúng ta đang nghĩ. Suy nghĩ tốt thành tựu hành vi thiện, suy nghĩ xấu sẽ dẫn đến hành vi ác. Đó là quy luật của tự nhiên. Thù hận không thắng được hận thù. Chỉ có tình yêu mới có thể hóa giải được hận thù. Đó cũng là quy luật tự nhiên. Đừng chấp chặt vào việc đã qua. Và cũng đừng nên mơ tưởng đến những chuyện tương lai. Chỉ an trú vào phút giây hiện tại, con sẽ giải thoát được nỗi khổ đau. Con người thường bị tình cảm trói buộc, mà tham lam chính là nguyên nhân khiến con người rời xa chân lý. Trong vòng luân hồi từ lúc sinh ra cho đến khi chết đi, chúng ta sợ hãi bệnh tật và chết chóc. Điều đó chỉ làm tăng trưởng vô tri và sợ hãi của chúng ta mà thôi. Do đó, cần phải đoạn trừ tất cả vọng tưởng. Một khi bước ra khỏi vọng tưởng, thì sinh mạng cũng sẽ được tự do, thoát khỏi sự tù túng, thanh tịnh, an định và hòa bình. Sự tàn nhẫn của con người bắt nguồn từ vô tri. Hận thù, ganh ghét, ngu si, phẫn nộ và dục vọng, tất cả đều do vô minh sanh khởi. Nhưng tình thương, tha thứ, từ bi, thấu hiểu, khiêm tốn, những thứ này nó luôn hiện hữu trong mỗi chúng ta. Dù là người tàn bạo nhất trong thế gian, thì họ vẫn tồn tại sự lương thiện. Người thế gian đều có căn tánh giác ngộ như nhau. Đạo của ta có thể chuyển hóa sự hung tàn trở thành những điều không sợ hãi. Khi con gây nên những điều sai quấy, cần phải thường xuyên sửa đổi hành vi của mình. Tư tưởng của chúng ta đã tạo nên con người của chúng ta. Nếu như tư tưởng không tốt, thì nó sẽ thể hiện qua hành động. Khổ đau cũng từ đó mà sinh ra, giống như bánh xe lăn theo hướng của chân người kéo. Trong lòng các vị luôn nghĩ đến điều thiện, thì việc làm của quý vị cũng là nghiệp thiện. Và hạnh phúc đó sẽ mãi mãi ở bên cạnh quý vị trong cõi đời này. Khi mà con nhận ra mình đã phạm phải lỗi lầm, thì vào thời khắc ấy, con cũng đã đặt bước chân đầu tiên lên con đường giải thoát cho chính bản thân mình. Con người phải khắc ghi trong lòng những điều mà mình đang mang ơn. Giống như là cây cối, hoa, gió, nước, không khí đều không thuộc về chúng ta. Càng nên biết ơn đối với tất cả, luôn mang trong lòng sự cảm ơn để sống và tư duy. Như vậy chúng ta sẽ gặt hái được nhiều điều hơn, không phải là việc vô bổ. Nếu mọi thứ đều vô bổ, chẳng phải chúng ta đều sinh bệnh hết rồi sao? Nếu như mắc bệnh thì cách cái chết đâu còn xa xôi nữa, đúng không? Ân tình của mẹ như trời cao biển rộng. Suốt trọn ngày đêm, con người đều không nên lãng quên sự hiếu kính đúng nghĩa đối với mẹ cha. Không gì bằng sống một cuộc đời hiền lương, hạnh phúc. Nếu sống được như vậy, thì đó chính là cách đền đáp cho cha mẹ tốt nhất. Hãy sống một cuộc đời lý tưởng trong sự hòa bình và dâng hiến. Tu thiền và sự cầu nguyện chân thành có năng lực rất là lớn, có thể tiêu bớt nghiệp ác,
Đối với hàng con cháu thì nhất định phải yêu thương che chở. Còn đối với người lớn tuổi thì phải thương yêu chăm sóc hết mình. Chúng ta phải biết cảm thông với những ai nỗ lực cố gắng. Đối với kẻ yếu đuối, dù họ sai trái như thế nào, cũng nên hành xử rộng lượng. Chúng ta phải nhớ rằng những cơ hội này đều có ở khắp nơi trong cuộc sống của chúng ta. Nóng giận sẽ khiến cho anh phải đau khổ. Tranh cãi sẽ gây ra phẫn nộ, khiến con người dừng bước trước chân lý. Đó chỉ là cách che chở bản thân mình thôi. Vì sự nóng giận chẳng khác nào một đốm lửa trong lòng bàn tay. Chúng ta muốn quẳng nó cho người khác, nhưng mà trước khi quẳng đi thì tay của mình đã bị bỏng trước. Nhan sắc rồi cũng sẽ phai tàn. Trong đời sống này không có gì là vĩnh cửu cả, luôn vô thường như vậy, khiến trong lòng luôn thấp thỏm lo âu. Nhưng sự vấn dương bám víu vào những cái đẹp, tất cả những điều đó khiến chúng ta bị buộc chặt vào đó, rồi sinh ra ngã mạn và khiến cho nó lớn dần. Nhưng đó chỉ là mây khói thoáng qua, mà thứ có thể làm xao xuyến lòng người nhất, đó là vẻ đẹp của người nữ. Nếu người nam bị vẻ đẹp của người nữ hấp dẫn, thì người nam đó sẽ xa rời con đường mình đang đi. Nếu quý vị tiếp tục đi sâu vào thiền định, thì những vật bên ngoài sẽ không còn lôi cuốn được quý vị, khiến cho quý vị được an nhiên, không bị vọng tưởng lừa gạt. Tâm nghi ngờ chính là căn bệnh hiểm nghèo. Nó chia rẽ tình người, chẳng khác nào liều thuốc độc mà giết chết tình bạn. Nó cũng giống như là gai nhọn đâm vào tận xương cốt. Đừng bao giờ quên rằng chính tư tưởng của chúng ta đã tạo nên con người của chúng ta.